mát nhỉ. Hoa này nóng rất tiếp. Trong này ngát ngát rồi. Nóng chưa? Nó đưa nha. Tóc. Mát chứ sao. Anh giờ đó xem quả này đẹp không? Đây này. Đẹp thật nhỉ. Quả này chắc bể lắm đấy nhỉ. Ăn dở lắm đấy. Lấy ra. Chứ là lót vào không nhỉ? Đấy, không có xước hết Lót đấy. đấy thôi. Thì nó cũng dính vào lá này đấy. Thấy không? Được. Thì cắt nhá. Cắt đi. Ui, được một quả đẹp lắm. Đây này. Ui, này. Đẹp chưa? Đây này. Đây này. Wow. Tuyệt đẹp luôn. Wow. Quả bé nữa này. Ui ôi. Ăn ngon này, mang đi đi. Cắt nhá.
nhiều thế nhỉ. Con này quả. Ai già, anh có hai được nhiều phết. Đấy. Quả bé bé, để ăn nó ngon. Đấy. Thế, toàn quả đẹp thôi. Ôi, quả này có khi còn thối mà. Hả? Không thối thôi. Tròn tròn. Đẹp nha. Đâu, kìa hái thêm. Đang cầm túi sang đây này. Hết rồi đấy nhỉ. Đây. Bắt đầu đi tìm. Ui, non ngoét. Kia có một quả đấy kìa. Ừ. Ôi, gặp sự hết bí Này. Ném đi. Anh cho lấy cũng được. Hả? Thẳng á. Anh bắt siêu mà. Ui dồi giời ơi. Được quả to lắm ạ. Ồ, đẹp nha. Ồ, quả này đấy không? Có chứ. Không. Ui. Đến chưa? Lấy 2 quả về hầm gà ngon. Đấy. Chưa. Lấy về hầm gà. Không phải gà đấy. Không phải. Hấp à? Chưa. Để đâu được. Đây mất. Đấy. Ý. Ui, được rồi. Ok chưa? Ai vừa. Rồi đi. Rửa thế, hôm nào em hết tự đi mới được. Đây đây cho anh. Làm ngô một cái thì... Trường này cho gần rồi. Lên. Không còn thiếu.
Diệp xin. Cho lớn. Bim đi. Có xin để phá bây giờ là gì cái thật nhưng mà Sao hỏi mình gửi bài. To này không lấy nữa à? Không, lấy cái bé này thôi về luộc ăn mới ngon. Cái này về. Lấy lớn lộn đi. Đây, lấy cái to này. Thế rồi. Ơi, cần đi. Đây bên phòng mẹ về luộc ăn đó. Thật thành cho cháu 14 nghìn nè. Tiền đâu, hết tiền rồi. 2 cân. Có tài khoản đâu, tài khoản hết tiền đâu, có gì nào đâu. Của anh 20 tiền. Ô, anh ngon cao quá. Đây. Ăn đi lấy đi. Đau bụng á, đau bụng thì ăn đi thôi. Con đau bụng á. Hết. Đây. 15 nghìn. Tiền. Đây. Sai chuồng. Không này. Diệp xin ha. Chân được giờ sinh ngày đấy mà ha. Rồi ra. Nó. Nhà Diệp xin hả mà. Tiền nó. Anh đâu đó? Chan rồi. Nhúng đó. Giết rồi ba dĩa đến cái mắt bẹt giết thọ vành đấy nghe cái
quả này anh lùng cả ta ta này cái gì ăn uống kéo rồi tưởng cái gì lại ta này lùng cả ta quả bên kia ra này thì ha bố huynh bố cái thiên cha thành này giúp người ta bùm bùm nhà có gì nghe bên bạn thiên cha trao gì đâu ông mua bía bao nhiêu bao nhiêu đấy ông lấy chọn ý chọn xem hai cân được tiền zin thế. Cảm ơn ông nhé.
gì ngon mệt không Chào. em rồi Bé mày ngủ đấy à? Một ngay trong cơ. Chiếu ấm rồi nhỉ? ai già Đúng chưa? xin rồi xong thế mình biết Lấy lên gì á? Ngon lắm. Mỗi người một quả hết không? Ấy là nặng thế nhỉ? tôi sắp lên gần Ê, ui trùng mất rồi dạ. Đây, đây, đây. Đây bạn. bạn Anh mở cái này. Chí khóa em. Nào. wow Ui dồi nhà. Mở cái đấy xem. là trùng Ngon ngon không? thế Anh bổ cho nhá. bổ xem nào Ui, có nước nhỉ? ui có nước không Ui, bổ ui. nữa à Đây này. bổ thêm bên này nữa nở như bông hoa em bổ bên này nữa nhá Ừ. Đấy cứ bổ đi. Anh cho nở tí như nước bông vào. hoa luôn Anh cho tí nước canh đã. Ui. Ây da. Đây này. Ngon không? Món nào? Cái này lá gì đấy? Lá húng kia của anh à? Mời em ăn nhá. quá tuyệt vời Ôi. Ngon. nhiều đấy ăn cái nắp này chưa nhá vừa ngọt vừa thơm vừa ngon Này. Ngon. Sao nó có bở không nhá? Bở hơn nha. Bở lắm. Cho cái này. cho cổ Đây. Cổ á. Em thích ăn cánh à? Cổ ở bên này. Chồng nó miếng luôn đi. ăn đi Này. ăn thịt đi ngon lắm ăn đi Này. Bây giờ còn tranh đánh nhau nữa không? Không. Hãy ăn cái này đã. Bở lắm. à món này ngon nhất đấy Anh chưa ăn bao giờ. Cái này là cơm. ngon quá Chấm cho nhé. Dường quá nhỉ. ngon nhất Sao em biết làm ngon hết? tại sao nào Học ai? em phải làm thế là cho ngon À, em nhớ rồi em nhí à? Cho ăn còng lớn. Ăn còng. ăn Được, để anh ăn. Tí đã. Nha. Vừa cho ăn xong anh còn chưa được miếng nào. Đấy, ăn đi. ngon quá Ăn sợ. Nào, đánh nhau nhá. ngon quá
Anh làm thêm nước canh nữa, ngon lắm, tuyệt vời luôn. Ui, ra ngoài hết. Nào. Nước canh ngọt lắm. Đó. Em không lấy uống thử à? Làm thịt đó. Nồi được ăn sướng nhỉ. Nơi được làm xuống. Vị ngon thế. Trời ơi, ngon quá. Anh cứ làm cái miếng này của anh à? Làm hết rồi. Hết rồi. Được. Ngon quá. Ăn bé kia được ở dưới cay á. Như em đáng yêu ấy nhỉ. Muốn cắn cho cái môi này nứt luôn. Miếng. Ăn cái cọng này đi. Em ăn nhá. Em mà ăn cái này. Cái này nó ngon. Bia. Ui giời. Ui giời, vậy. Mà cái bí này bở nè. Ngon thật đấy. Tí ơi, nằm xuống đấy chờ tí được cho ăn nhá. Tí nữa. Đây, Ngon. không được. Nó không ăn đâu. Ăn thịt thôi. Đấy. Ngon quá. No rồi nhỉ. Ăn mạnh vào nhá, rồi đi ăn khỏe nhá. Mai lấy cây con đi bán. Bán ở chợ. Lâu lắm rồi đấy nhỉ. Ăn còn để nó không mà ăn cơm luôn. Ăn đi. Nhưng nó không có ăn. Con ăn thịt á? Ăn đâu. Ừ. Đây là ốc của nó. Trời ơi. Anh phải làm cái canh nữa. Đây rồi. Này. Trời ơi, no quá rồi anh ạ. Anh không ăn nữa đâu. No lắm rồi. Ăn cái này no rồi. Đây, đừng đổ không ăn. Mà mau cái gì. Em bóc cái đầu nhá. Ăn rồi. Em sao? Em à? Nó sợ con mèo, nó sợ con em. Đây đây.
Ai ơi? Ốm à? Mà rất ăn nhỉ. Cứng. Ngọt quá. Ngọt em.